Hello anh em, chào mừng anh em quay trở lại với Final Fantasy 7 Remake của Maximon. Không dài dòng nữa, anh em nhớ bật phụ đề lên và cùng Maximon bắt đầu nhé. Ở tập trước, anh chàng Cloud lạnh lùng vừa quay trở về sau khi giúp cô nàng Jessie chọn nguyên liệu chế tạo thuốc nổ tại kho hàng của Shinra. Tại đó, anh chạm trán gã soldier mát dây tên là Roach. Nhưng sau cùng thì toàn đội may mắn hoàn thành nhiệm vụ và quay trở về khu ổ chuột. Sau khi bị Jessie ép buộc đồng ý một cuộc hẹn thân mật tại nhà cô nàng vào tối mai, Cloud quay về phòng trọ của mình để nghỉ ngơi. Tuy nhiên, sáng hôm sau, một việc vô cùng kỳ lạ đã xảy ra. Những hồn ma bí ẩn vô hình trước kia chỉ một mình Cloud nhìn thấy, giờ đây là hiện rõ trước mắt tất cả mọi người trong khu ổ chuột. Hôm nay chính là ngày đội Avalanche quyết định đánh bom lò phản ứng số 5 của Shinra. Nhưng sự xuất hiện của những vị khách không mời này có thể sẽ khiến cho kế hoạch của họ tiêu tan. Trong tình thế gấp rút, cô bạn Tifa cần đến sự giúp đỡ của Cloud để giải vây cho các thành viên Avalanche tại quán bar Seven Heaven. Sau khi cặp đôi cố gắng vượt qua lũ ma cỏ để tiếp ứng các thành viên khác, cả nhóm nhận ra lũ ăn hồn này quá đông, ào ạt như lũ chamber giết hoài không hết. Bỗng nhiên, có vẻ như chúng quậy đủ rồi và bắt đầu rút lui. Nhưng kết quả từ đợt tấn công cuối cùng của chúng là khiến chân của Jessie bị thương. Vì vậy, cô bị anh ba béo khai trừ ra khỏi nhiệm vụ đánh bom một cách miễn cưỡng. Nhưng lúc này, Big đã lên đường từ sớm để dọn đường cho đội chủ lực. Hiện giờ anh đang ở trong lòng quân địch, cho nên dù không muốn, Barret buộc phải tìm cách khác để tiếp tục thực hiện kế hoạch. Anh giao cho anh bé Wedge nhiệm vụ mới, đó là ở lại quán bar bảo vệ Jessie và bé Marlin. Bên cạnh đó, đội chủ lực bắt buộc phải có đủ 3 người. Và thế là Barret không ngần ngại gạt bỏ lòng tự tôn của mình sang một bên. Vì lợi ích chung của Avalanche, anh ba béo quyết định mời Cloud tham gia chiến dịch. Cloud tận dụng cơ hội hiếm có này để cà khịa anh béo hay đá xoáy mình. Anh muốn được trả nhiều hơn. Vậy mà Barret đồng ý không chút do dự. Đối với anh, tiền không quan trọng bằng sinh mạng của những người đồng đội và vận mệnh của hành tinh này. Lúc này, Barret dường như đã hoàn toàn dẹp bỏ sự khinh miệt anh dành cho Cloud. Anh thực sự biết ơn Cloud vì đồng ý giúp đỡ. Và lần đầu tiên, anh bà béo gọi Cloud là nhóc soldier, chứ không phải là mate. Giờ thì nhóm 3 người, Barret, Cloud và Tifa, phải bắt tàu hỏa đến điểm hẹn với Big theo kế hoạch. Khi ở trên tàu, Tifa nhờ Cloud giúp cô canh chừng Barret, bởi vì anh ta rất dễ bị kích động khi đoàn tàu này chứa đầy nhân viên của Shinra, những người luôn mù quáng ca ngợi tập đoàn vĩ đại và khinh bỉ Avalanche. Rồi Cloud thấy rằng Tifa đã sáng suốt. Suốt mấy ngày qua bị Barret cà khịa, Cloud cũng hiểu rằng anh ba béo chỉ xấu miệng chứ không hề xấu tính. Chỉ là ngọn lửa nhiệt huyết vì lý tưởng của anh quá mãnh liệt. Và giờ đây, nó đang phun trào trên tàu. Nhưng xui xẻo thay, vừa cản được cuộc ẩu đả của anh bà béo thì họ lại phải đối mặt với nguy hiểm khác. Mánh khóe sử dụng ID giả để qua mặt máy quét đột nhiên không còn hiệu quả. Cho nên, đội phòng vệ tự động được kích hoạt để xóa sổ mối đe dọa trên tàu. Lũ nhện máy này không hề quan tâm việc có làm bị thương người vô tội hay không, nên con nàng Tifa tốt bụng liền chạy đi sơ tán mọi người sang các toa tàu khác. What are you doing? Trying to keep you alive. But I work for Shinra. I'm the enemy. I don't care. I don't want anyone to die. Please. I'll look after the others. My turn. Mặc dù lũ nhện máy này không đủ sức uy hiếp nhóm kháng chiến, nhưng chúng lấy số đông để bù đắp sức mạnh. Biết rằng mình không thể nào phá hủy được hết lũ này. Hơn nữa, toa tàu này quá chật hẹp và chắc chắn rằng lính của Shinra đang mai phục sẵn cả nhóm ở ga tàu. Cloud đưa ra một ý tưởng táo bạo, đó là nhảy tàu.
Cả ba thành công thoát khỏi sự truy đuổi của đội an ninh. Nhưng sự cố này khiến họ phải chuyển sang kế hoạch E. Nhờ vào sự lo xa của Big, mỗi lần họp bàn nhiệm vụ, anh luôn đề phòng sẵn rất nhiều phương án từ A đến E. Và đây là tình huống tồi tệ nhất. Từ đây, Cloud, Barrett và Tifa phải cuốc bộ đến một khu vực nằm trong hệ thống đường hầm này, gọi là khu vực E. Bằng cách đi theo chỉ dẫn các hình vẽ graffiti chú chó STEM của quần kháng chiến, họ sẽ tìm được một lối đi bí mật dẫn thẳng đến lò phản ứng số 5. Và đương nhiên, các kế hoạch nghiệp dư do Big nghĩ ra chỉ là trò con nít đối với chỉ huy đội an ninh Heidegger. Lão đang theo dõi họ trên màn hình và bắt đầu cảm thấy bực tức khi mà lũ chuột cống này 5 lần 7 lượt vượt qua lực lượng phòng vệ của lão. Lão quyết định sử dụng một món vũ khí nguy hiểm vẫn còn trong quá trình thử nghiệm để tiêu diệt bọn chuột này. Dù biết rằng việc này sẽ gây thiệt hại nghiêm trọng không lường trước được cho người dân tại khu vực 5, lão ta vẫn mặc kệ. Lão ra lệnh cho binh lính nhanh chóng đẩy nhanh quá trình chuẩn bị món vũ khí. Những người lính này dù vô cùng bất bình, nhưng dù cho họ cố gắng khuyên nhủ Heidegger ra sao cũng vô ích. Vì cái ăn cái mặc của gia đình mình, họ buộc phải nhắm mắt làm ngơ và chấp hành mệnh lệnh tàn bạo. Tại khu vực E, nhóm của Cloud bị đột kích bởi một con mecha cấp độ quân sự hình con cua khổng lồ. Get back! Get away from the truck! We got it! Here it comes! Sau khi đánh bại được nó, đội Avalanche tiến vào được khu F, khu vực điều khiển năng lượng. Tại đây, họ phải băng qua một lộ trình khá cồng kềnh từ khu G đến khu H, vị trí cột trụ hỗ trợ chính của lò phản ứng năng lượng. Tuy nhiên, mỗi khi vượt qua một khu vực, họ phải hy sinh nguồn năng lượng mặt trời nhân tạo của tất cả những người dân sống bên dưới các khu ổ chuột của Midgar để kích hoạt hệ thống mở cổng. Đối với một xã hội phải sống bên dưới một cái mái nhà to đùng bằng thép như thế này, thì việc buộc phải sử dụng ánh sáng nhân tạo là điều dễ hiểu. Nhưng đến cả ánh sáng, một thứ vốn thuộc về tự nhiên, giờ đây cũng nằm trong sự điều khiển của Shinra thì phải nói là quá đáng sợ. Nắm trong tay quyền kiểm soát ngày và đêm, Shinra lúc này chẳng khác gì một vị thánh sống hay Đức Chúa Trời. Dù sao thì hành trình dài loằng ngoằng này cũng giúp nhóm Avalanche thân thiết với nhau hơn, nhất là Cloud và bà Béo. Và khi họ đến nơi thì hoàng hôn đang buông xuống. Cuối cùng, họ đã hội ngộ với Big. Anh đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ dọn đường của mình. Sau khi giao cho đội chủ lực những khẩu súng bắn dây, Big quay trở về khu ổ chuột. Trong lúc bộ ba đang thâm nhập vào bên trong lò phản ứng, họ không biết rằng chủ tịch Shinra đang chuẩn bị lên sóng truyền hình để tiếp tục bóp méo lý tưởng của Avalanche cũng như livestream hình ảnh của lũ khủng bố. Sau khi nhóm của Cloud đột nhập thành công, con đường dẫn đến lỗi của lò phản ứng thuận lợi một cách lạ thường. Khi họ đứng trước vị trí đặt bom, đầu của Cloud bỗng nhiên đau nhức. Rồi anh thấy được hình ảnh của một Tifa trẻ hơn rất nhiều, đang đau đớn vì cái chết của cha cô. Mako, Shinra, I'm sick of this. I'm sick of all of this. Soldier boy. Giọng nói của Barrett đã kéo Cloud quay về thực tại. Anh lấy lại sự tỉnh táo, và trước mắt anh là cô nàng Tifa đang nhìn anh với ánh mắt lo lắng. Cloud quyết định giữ những ký ức đó cho riêng mình và tiến hành cài đặt quả bom hẹn giờ. Lần này, Jesse đã cải thiện nó và bổ sung thêm chức năng kích nổ từ xa. Vì vậy, họ sẽ không cần vắt giò lên cổ mà chạy như lần trước. Nhưng khi cả nhóm rời đi, họ phát hiện ra chiếc đàn sắt đã bị rút ngắn lại. Từ manh mối này, Tifa nhận ra bọn họ đã bị Shinra theo dõi. Nhưng đến lúc này họ mới nhận ra thì đã quá trễ. Lão Heidegger xuất hiện dưới hình ảnh 3D để gáy to, gáy khỏe vào mặt đội Avalanche.
Lão ta bôi nhọ ba chú chuột cống ngu ngốc bước vào hang cọp mà không hề hay biết. Hiện giờ, đài truyền hình vẫn Raiden, nhằm Shinra, nên công chiếu kế hoạch đánh bom của Avalanche nhằm kích động người dân. Giờ đây, Avalanche chính thức là kẻ thù của công chúng. Và khi người dân đồng lòng phản đối kịch liệt, Shinra đành phải đứng ra tiến hành diệt cỏ tận gốc bằng biện pháp bạo lực hơn. Đó là khởi động cỗ máy chiến đấu Airbuster, món vũ khí quân sự tân tiến nhất từ trước tới nay. Bé bự này chính là thứ mà lão Heidegger ra lệnh cho quân lính nhanh chóng chuẩn bị lúc nãy. Trong khi đang ngạo mạn đắc chí ngắm nhìn ba chú chuột sợ hãi, lão ta vô tình có một pha tự hủy nhẹ. Lính của lão lỡ miệng báo rằng cỗ máy chỉ mới hoàn thành khoảng 60%. Thì phải tức giận vì từ đầu đến giờ mình bị đùa giỡn trong lòng bàn tay của Shinra. Nhưng Barret trấn an cô bằng những suy nghĩ lạc quan của anh. Rất hiếm khi có cơ hội được toàn thể cư dân tại Midgar theo dõi. Anh sẽ tận dụng dịp này để lật tẩy bộ mặt xấu xa cao ngạo của Shinra. Thậm chí, anh ba béo còn tranh thủ soạn có một bài diễn văn dài để sẵn sàng diễn thuyết trước công chúng. Vả lại, con Airbuster vẫn chưa hoàn tất. Nếu họ có thể tranh thủ thời gian để ngăn chặn quá trình nạp trang thiết bị và đạn dược của nó, cán cân trận đấu sẽ nghiêng về phía họ. Tifa lấy lại tinh thần và cả nhóm nhanh chân tiến hành theo kế hoạch. Họ băng qua nhiều căn phòng để ngăn quy trình vận chuyển các bộ phận tới phòng lắp ráp của bé bự. Trong lúc bồn chồn vì anh chàng Cloud không giỏi về máy tính cho lắm, anh ba béo tận dụng việc mình vẫn đang bị ghi hình để giảng đạo bài diễn thuyết được soạn sẵn lúc nãy cho mọi cư dân tại Midgar. Nhưng anh nào biết rằng Shinra chỉ việc cắt âm thanh thì Barret sẽ trở thành cây hài cho mắt người xem vì cứ làm nhảm như một thằng điên. Cloud sẵn sàng cá 1.000 gil vào việc đó để cà khịa Barret. Nhưng anh ba béo đang quá máu lửa nên bỏ ngoài tai những lời cà khịa của Cloud. Chưa hết, Barret cùng mời Tifa và Cloud cùng nhảy múa ăn mừng, nhưng dĩ nhiên là họ từ chối. Sau khi cả nhóm rời khỏi lò phản ứng và chạy đến một ngã ba, họ chạm mặt với chủ tịch Shinra lần đầu tiên qua màn ảnh 3D. Ngắm nhìn ba chú chuột liều lĩnh trước mắt mình, lão ta nhận ra Cloud là một soldier. Các siêu chiến binh này có một đặc điểm nổi bật rất dễ nhận biết, đó là đôi mắt xanh như được tắm trong Mako. Nhờ vậy, họ có được sức khỏe và sức bền hơn hẳn người bình thường. Nhưng có một sự thật rất ít người biết, đó là tế bào của soldier bị suy thoái nhanh hơn, như cái giá phải trả để có được sức mạnh. Do đó, đa phần các soldier đều chết trẻ. Bên cạnh đó, lão ta nói rằng kiến thức về việc Mako là nguồn sống của hành tinh không phải là bí mật. Nhưng cư dân tại Midgar này quyết định nhắm mắt làm ngơ để tận hưởng những phúc lợi do Mako mang đến. Cũng giống như con người chúng ta đang tận hưởng vô số công nghệ tân tiến, dù biết rằng cái giá phải trả là sự chết dần đi của mẹ trái đất. Tuy nhiên, người dân tại Midgar không biết rằng Shinra còn che giấu rất nhiều hoạt động bí mật phục vụ cho lợi ích riêng của chúng. Và nhóm Avalanche thực ra chỉ là lũ chuột bạch, là những con tốt bị lợi dụng để nâng cao hình ảnh Shinra trong mắt người dân. Tập đoàn Shinra đã vẽ nên một câu chuyện để che mắt mọi người, rằng tổ chức Avalanche này được chống lưng bởi Wutai, và từ đó chúng sẽ kích động thêm một cuộc chiến tranh khác. Câu chuyện phù phiếm này sẽ đánh lạc hướng người dân khỏi các hoạt động ngầm của Shinra. Đồng thời, đây sẽ là cái cớ cho phép Shinra tung hết hỏa lực để triệt tiêu Avalanche. Dù cho có xảy ra thương vong thì chúng cũng sẽ đổ hết mọi tội lỗi cho nhóm khủng bố này. Nói về Wutai, đây là một quốc gia cổ kính nằm ở phía tây hành tinh. 16 năm trước từng xảy ra một cuộc chiến khốc liệt giữa Shinra và Wutai. Tập đoàn Shinra muốn chiếm được vùng đất của Wutai vì nó lý tưởng cho việc xây dựng một lò phấn năng lượng Mako. Nhưng người Wutai tự hào về lối sống truyền thống và độc lập. Vì vậy, họ từ chối lời đề nghị đắt giá của Shinra và đấu tranh đến cùng. Nhưng cán cân của trận chiến thay đổi một cách nhanh chóng khi đội quân Soldier cùng với Sephiroth nhập trận. Với những chiến công từ trận chiến đó, Sephiroth được tung hô là người hùng cho mắt người dân, còn Wutai nhanh chóng bị tóm gọn. Người đứng đầu Wutai là Godo Kisarari bị Shinra ép buộc ký hiệp ước đình chiến và chịu thiệt hại nặng nề. Còn Sephiroth, dựa vào những chiến công hiển hách của mình, anh nhanh chóng leo hạng trong đội quân Soldier và nắm quyền cao nhất trong đội. Quay lại thực tại, quả bom mà Cloud vừa đặt lúc nãy giờ đã bị khống chế và chuyển quyền kiểm soát về tay Heidegger. Hắn bấm nút kích hoạt bộ đếm giờ rồi thả bé bự xuống để khai mạc màn trình diễn chính thức. Đó là án tử hình của nhóm Avalanche. Tifa tức giận phá hủy con robot quan sát, rồi thốt lên những câu nói y hệt như lúc xưa. I'm sick of this.
I'm sick of all of this. Những lời nói đó khiến cho đầu Cloud chợt đau nhức khi nhớ lại ký ức lúc nãy. Ký ức khi anh thất bại trong việc bảo vệ Tifa ngày xưa. Lần này, Cloud tự nhủ rằng anh chắc chắn sẽ không để việc đó diễn ra nữa. Nhờ vào nỗ lực ngăn chặn quá trình vận chuyển trang thiết bị lúc nãy, cả ba đã thành công làm suy nhược bé bự và giành chiến thắng. Nhưng có vẻ như thiết lập chế độ tự hủy là truyền thống của Shinra. Con em Buster này cũng giống như đàn anh bò cặp ấy của nó, trước khi chết cũng phải để lại hậu quả. Vụ nổ hất Barret và Tifa sang một bên. Nhưng Cloud thì không may mắn như vậy. Trước sự công kích của lũ nhện máy, anh chỉ kịp nhờ Barret để bảo vệ Tifa trước khi rơi xuống. Lúc này, Barret thừa nhận rằng suốt thời gian qua mình đã hiểu nhầm Cloud. Tuy con nhóc này lạnh lùng với mọi người, nhưng bên trong bức tường băng ấy là một trái tim biết quan tâm và đầy nhiệt huyết. Anh bà béo không biết liệu anh còn gặp lại Cloud không. Hiện giờ, anh chỉ có thể cố gắng hoàn thành lời nhờ vả của Cloud, đó là bảo vệ cô nàng Tifa đang gào khóc an toàn rời khỏi nơi này. Sau cú rơi từ lò phản ứng, Cloud chìm vào hôn mê và được vây quanh bởi lũ hồn ma bí ẩn kia. Kỳ lạ rằng bọn chúng không hung tợn như mọi khi. Ngược lại, những hồn ma này đang cố gắng giảm tốc độ rơi của Cloud, cứu anh thoát khỏi quỷ mông quang. Trong khi đó, Cloud mơ thấy mình đang nói chuyện với chính bản thân. Cloud khi hỏi thăm anh vài câu, những câu nói gợi lên cảm giác thân thuộc trong mớ ký ức đang rối như mớ bong bong của anh. Làm theo những gì Cloud kia hướng dẫn, anh dần lấy lại được một ít ý thức. Đột nhiên, gã Cloud kia bỗng trở thành Sephiroth. Tuy nhiên, một giọng nói đã kéo anh ra khỏi cơn ác mộng. Hóa ra, đó chính là cô gái bán hoa đêm hôm trước. Cô tự giới thiệu mình tên là Aerith và bảo rằng Cloud bỗng từ trên kia rơi thẳng xuống đây không một lời cảnh báo. Cũng may là có vườn hoa êm ái của cô ở bên trong nhà thờ này đỡ lấy anh. Aerith trả lại cho Cloud viên materia anh đánh rơi và mau chóng bắt chuyện với anh. Cô nói rằng mình cũng có materia nằm bên trong tóc. Cloud tất nhiên không tin. Anh mỉa mai Aerith rằng nếu thực sự như vậy thì bất cứ người phụ nữ nào cũng sẽ có materia chăng. Nhưng Aerith nghiêm túc khăng khăng rằng tóc của mình thực sự đặc biệt. Rồi chính cô nàng lại mâu thuẫn với bản thân khi nói rằng cô cũng cảm thấy nó chẳng có công dụng gì cả. Không hiểu cô gái này đang muốn nói điều gì, Cloud chợt nhìn vào sợi nơ cột tóc của Aerith. Bỗng xuất hiện trong đầu anh là viễn cảnh cô nàng đang cầu nguyện và một viên materia rơi ra. Tuy anh không hiểu rõ ý nghĩa của hình ảnh đó, cũng không biết nó sẽ xuất hiện khi nào, nhưng nó khiến anh tin rằng Aerith đang nói sự thật. Cuộc trò chuyện của hai bạn trẻ đột nhiên bị cắt ngang bởi một thằng trẻ trâu tóc đỏ tên là Reno. Hắn là một thành viên thuộc đội Thugs. Đây là một lực lượng đặc biệt dưới quyền kiểm soát của Shinra, chuyên thực hiện các nhiệm vụ dơ bẩn và bí mật. Nói cho dễ hiểu thì giống như một con chó săn hay một nhóm mafia được chính phủ đầu tư vào chống lưng. Bởi vì chủ tịch Shinra với vị trí đỉnh cao của mình sẽ có không ít kẻ thù. Và dĩ nhiên, lão cáo già này sẽ không để cho bất cứ thế lực nào dễ dàng lật đổ mình. Lúc này, nhiệm vụ của Reno là phải bắt Aerith mang về cho tập đoàn. Cô nàng ngay lập tức núp phía sau Cloud và nói với Reno rằng đây chính là vệ sĩ của mình. Trước sự ngạc nhiên của Cloud ngáo, Aerith năn nỉ Cloud hãy chấp nhận công việc này vì cô. Đổi lại, tiền thù lao của anh sẽ là một buổi hẹn hò với cô. Mấy vụ hẹn hò thì Cloud không ham hố gì, nhưng anh cũng không thể bỏ mặc Aerith lúc này. Dù sao, cô cũng xem như là người đã cứu anh sau cú rơi. Nhưng khi biết rằng Cloud từng là soldier hạng nhất, thằng trẻ trâu Reno liền chế nhạo anh. Bởi vì ngoại trừ đôi mắt xanh, Cloud chẳng hề có thần thái của một trong những người mạnh nhất. Những lời khích tướng đó khiến cho Cloud tức giận, và anh xem trận đánh này là một trận đấu vì danh dự. Hate doing cleanup, but I'm damn good at it. Dù cho các thành viên của Thugs luôn nổi tiếng là hậu báo cáo trồn, không ngán bất cứ ai, kể cả mấy đứa mẫu giáo, một soldier như Cloud vẫn dễ dàng đánh cho Reno thở không ra hơi, đồng thời chứng tỏ cho hắn thấy rằng danh hiệu hạng nhất của anh là hàng xịn. Khi Cloud định vung kiếm dứt điểm, Aerith liền chạy đến ngăn cản. Cùng lúc đó, lũ hồn ma kia lại xuất hiện đẩy Cloud và Aerith vào bên trong nhà thờ. Nhưng lần này, bọn chúng chỉ luẩn quẩn xung quanh chứ không tấn công cả hai. Kỳ lạ hơn nữa, chúng còn dẫn đường và bảo vệ Aerith khi cô bị lính của Shinra bao vây. Sau khi cứu thoát cô nàng Aerith khỏi tình huống thập tử nhất sinh vừa rồi,
Cloud lại bị hành xác bởi sự ham chơi của cô. Thay vì đi thẳng về nhà cho an toàn, Eric dẫn Cloud đi lên một cây cột cao để ngắm bức tường ranh giới bao quanh Micah. Cô thổ lộ rằng cô đã từng nghĩ đến việc rời khỏi nơi đây, nhưng lại sợ mình không đủ can đảm để đón nhận vùng trời mới tràn đầy sức sống ngoài kia. Ngược lại với nhiều người dân Micah, Eric không hề ghét bầu trời bằng thép giả tạo này, cũng không hề ghét khu ổ chuột mà cô sinh sống. Tất cả người dân ở đây đều có hoài bão và giấc mơ của riêng họ. Vì vậy, Micah chính là nơi kết tên những mơ ước đó và tạo ra những thứ to lớn hơn. Những lời nói chân thành này của Eric như đại diện cho suy nghĩ của phe thứ ba trong cuộc chiến với Avalanche và Syndra. Đó là góc nhìn của một cư dân tại Micah. Tuy không thể phủ nhận rằng lý tưởng của Avalanche là đúng và cần thiết, nhưng khi cuộc chiến kết thúc và Micah không còn nữa, những người phải chịu thiệt thòi nhiều nhất chính là những người dân vô tội tại Micah. Eric tiếp tục dẫn Cloud đi xuyên qua khu lụp sụp của khu vực số 5. Cô nàng nhí nhảnh này như một chú mèo nhỏ tinh nghịch, không ngừng tận dụng mọi thời cơ để trêu chọc lạnh lùng boy. You good? Of course. My hero. Never a dull moment with you. That a compliment? Not really. Thanks anyway. Nhưng không khí vui tươi giữa hai người nhanh chóng kết thúc. Khi họ đến trạm xe lửa ở khu vực số 5, rất nhiều người đang tụ tập ngắm nhìn lò phản ứng đang phát nổ từ phía xa. Cũng như lần trước, quả bom của Avalanche không thể nào gây được thiệt hại lớn như vậy, cho nên Syndra chủ động kích nổ lò phản ứng của mình để đẩy mạnh làn sóng phản đối Avalanche trong cộng đồng, khiến cư dân tại đây vô cùng hoang mang. Cùng lúc đó, một gã thất khác vừa đáp xuống khu vực số 5 bằng trực thăng. Eric thắc mắc không biết gã này đang săn lùng cô hay là Cloud, nhưng Cloud chẳng thèm quan tâm. Anh quyết định đi đường vòng, dù phải đối đầu với lũ quái vật còn hơn là chạm mặt với quân của Syndra lúc này. Cuối cùng, họ cũng về đến khu ổ chuột ở khu vực số 5. Lúc này, rất nhiều cư dân đang tụ tập trước màn hình lớn ở trung tâm để theo dõi tình hình lò phản ứng. Hiện diện trước ống kính của phóng viên là Scarlett, người đứng đầu bộ phận thiết kế vũ trang của Syndra, nhưng ả này trấn an sự hoang mang của dư luận bằng một thái độ khá bố đời. Ả ta còn nhận xét rằng Avalanche chẳng là cái thá gì đáng để lo ngại. Sau đó, Eric đưa Cloud về ngôi nhà xinh đẹp trồng đầy hoa của mình. Ngôi nhà này như một khu vườn địa đàng hiếm hoi còn sót lại của Micah. Nó yên bình, thơ mộng và cách biệt với khu dân cư ồn ào ngoài kia. Cô giới thiệu Cloud với mẹ Elmira của mình rằng đây chính là chàng vệ sĩ đã hộ tống cô về nhà an toàn. Nhưng lúc này, giao kèo giữa cả hai đã hoàn thành, nên cô xin phép mẹ đưa Cloud về khu ổ chuột số 7. Tuy nhiên, khu vực số 7 khá xa, Eric sẽ không thể về kịp trước khi trời tối. Vì vậy, bà Elmira thuyết phục cô nên đi vào sáng hôm sau. Eric nghe lời mẹ, nhưng cô nàng nhí nhảnh này thì tận dụng khoảng thời gian rảnh rỗi để ép Cloud cùng cô đi giao hoa đến viện mồ côi. Dĩ nhiên, tuy Cloud không hề muốn, nhưng anh buộc phải miễn cưỡng nghe theo Eric, vì cô nàng tinh nghịch này luôn biết cách độc bị anh, khiến Cloud không thể từ chối. Từ khi anh bỏ nghề soldier, Cloud đã phải trở thành đòi nợ boy, ăn trộm boy, còn bây giờ là bản hòa boy. Có lẽ là lùng boy của chúng ta ngày càng xuống giá. Sau khi giao xong hai giỏ hoa, Cloud và Eric gặp mấy đứa nhóc trong xóm. Chúng muốn nhờ cả hai giúp đỡ. Hai người bạn của chúng đã chạy đi và mất tích sau khi chúng gặp một người đàn ông kỳ lạ mặc áo khoác đen chùm đầu đi lang thang. Trên vai người đó có hình xăm một con số rất lớn, nghe quen quen như anh bạn hàng xóm kế phòng trọ của mình. Cloud quyết định giúp đỡ tụi nhóc đi tìm bạn, cũng như tìm cho ra kẻ lạ mặt đó. Hai đứa nhóc kia hóa ra bị mắc kẹt trên một đoạn cầu bị gãy, nhưng với kỹ năng của mình, Cloud dễ dàng giải cứu và trở thành anh hùng trong mắt hai đứa. Khi hộ tống hai đứa nhỏ về đến nơi, Cloud chợt nhớ lại hình ảnh của Tifa ngày bé thường được lũ con trai vây quanh. Ký ức đó khiến anh vô tình thốt lên tên của cô. Vậy là cô nàng Eric liền tò mò và tra hỏi tới tấp. Dù Cloud khá phủ khi thẳng thừng cho bỏ việc Tifa là bạn gái của mình, Eric cũng thừa biết rằng cô gái Tifa này chắc chắn là một ai đó rất đặc biệt đối với Cloud. Khi về đến khu vui chơi của bọn trẻ,
Gã bí ẩn trong bộ áo choàng đen xuất hiện trên mặt Cloud, cũng giống như tên Marco hàng xóm. Gã này nhìn như đang bệnh, đi đứng còn không vững thì sao có thể trở thành một mối đe dọa. Tuy vậy, bộ dạng đáng sợ của hắn cũng đủ khiến cho bọn trẻ hoảng sợ và chạy đi tìm chỗ trốn. Nhưng sau đó, hắn ngã xuống vì kiệt sức. Cô nàng Aerith nhân từ không chút do dự chạy đến kiểm tra hắn ta. Cloud đi theo sau cô và thấy rằng tên này không phải Marco. Con số xăm trên vai hắn ta cũng khác. Đột nhiên, hắn chụp lấy tay Cloud rồi trở thành Sephiroth. The reunion is nothing to fear. Sau khi nói những câu mời gọi khó hiểu, hình bóng Sephiroth biến mất. Gã bí ẩn kia quay lưng bước từng bước khập khiễng, bỏ lại Cloud đang bị dày vò bởi cơn đau từ ảo cảnh. Một ngày dài với bao nhiêu chuyện kỳ quặc như thế là đủ rồi. Cloud? Eric quyết định cùng Cloud quay trở về trình diện bà Elmira và lấp đầy cái bụng đang biểu tình của cô. Nhưng chờ sẵn trên đường về nhà chính là gã thất mà lúc nãy cả hai cố tình tránh mặt. Gã hói đầu mặt ngầu như trái bầu này tên là Ru. Và có vẻ đây không phải lần đầu tiên hắn ta tìm đến Eric. Dù cùng là thành viên của Thất, gã này không cục xúc như thằng trẻ trâu Reno. Dường như hắn từng tha cho Eric nhiều lần, cho nên con nàng không ác cảm với hắn ta. Nhưng Ru là một người đàn ông của công việc, là kiểu người luôn cố gắng hết sức để hoàn thành nhiệm vụ. Vì thế, hôm nay hắn buộc phải mang Eric đi. Và Cloud chính là vật cản lớn nhất chặn đường hắn. Và lại, hắn cũng háo hức muốn được thử sức với anh chàng số chơi hạng nhất đã gục Reno. Cloud thì dĩ nhiên không bao giờ ngại một trận đấu. Dù biết Eric có lý do để cố gắng ngăn cản mình, nhưng nếu Cloud không hạ gục gã hói kia thì người gặp nguy hiểm sẽ là Eric. Get him! Here goes! Okay then. So, you had enough yet? No, I don't believe that I have. Any last One more words? shot! Sau hai hiệp đấu căng thẳng, Eric một lần nữa năn nỉ Ru hãy để cho cô và Cloud yên trước khi mọi việc đi quá xa. Nhưng gã hói chỉ lạnh lùng đáp lại rằng cô biết ta không thể làm việc đó. Bỗng cuộc vui bị cắt ngang với anh chậu Reno. Hắn gọi cho Ru và nói rằng họ cần phải chuẩn bị cho một nhiệm vụ liên quan đến khu ô chuột số 7. Vậy là anh hói dù chỉ mới làm nóng người cũng buộc phải từ bỏ cuộc chơi. Hắn không quên căn dặn Eric về nhà và ở yên đó. Nhưng cô nàng tinh nghịch này liền sử dụng chính lời nói của hắn ta để chiêu ghẹo. You know I can't do that. Nếu như ở Midgar có thi đấu rap battle thì chắc không ai thắng nổi Eric. Cả hói Ru thì cạn lời và chỉ biết rời đi trong xấu hổ. Sau đó, thay vì về thẳng nhà, Eric lại ham chơi lượn thêm một vòng lên vườn hoa một chuyến. Tại đây, Cloud được thấy một sở thích kỳ lạ của cô nàng, đó là trò chuyện với hoa cỏ. Nếu là Cloud cục xúc của những ngày mới đến Midgar, anh sẽ thầm nghĩ Eric dở hơi và tìm cách lẩn tránh. Nhưng có lẽ nhờ công lao của hai bà trẻ đội Avalanche, Cloud hiện giờ đã biết cách quan tâm và lắng nghe phụ nữ nhiều hơn. Anh chịu khó lắng nghe những gì Eric nói về những bông hoa. Cô bảo rằng sẽ không bao lâu nữa, những bông hoa này sẽ có điều quan trọng muốn nói cho họ nghe. Tuy nhiên, trước khi nghe được những lời thì thầm đó, Eric cần phải hoàn thành một việc cuối cùng. Mặc dù cô đã suy nghĩ rất nhiều, cô vẫn không biết mình cần phải làm gì. Vì vậy, chắc là cô sẽ từ bỏ. Lúc này, Cloud động viên Eric rằng cô chẳng lừa được anh. Dù chỉ mới bên nhau được một ngày ít ỏi, cũng đủ khiến Cloud hiểu rằng cô gái này không phải loại người dễ bỏ cuộc. Hình như đây là lần đầu tiên lạnh lùng boy ngáo ngơ của chúng ta biết động viên người khác. Có lẽ đúng như Tifa nghĩ, bức tường băng giá xung quanh Cloud đang dần tan chảy nhờ vào cảm xúc chân thành của mọi người xung quanh. Eric đáp trả lại quả thính nghiệp dư của Cloud bằng cách biện minh rằng hôm nay là một ngày đặc biệt, cho nên cô mới làm việc hết mình. Và dù cô không nói ra, nhưng nằm trọn trong đôi mắt xanh xinh đẹp của Eric chính là Cloud. Anh chính là điều đặc biệt khiến cô hăng hái như vậy. Nhìn gương mặt Cloud ngu ngơ, không hiểu mình đã ám chỉ điều gì, khiến cho Eric bật cười trước sự ngây ngô ấy. Có lẽ cũng như Cloud, cô cảm nhận được một cảm giác rất quen thuộc khi được ở gần bên anh. Khi cả hai quay trở về nhà, thay vì gương mặt vui vẻ chiều mến đón chào họ, bà Elmira chống nạnh, mắng cả hai như lũ trẻ ham chơi không biết giờ giấc.
Sau khi đuổi khéo Eric lên dọn phòng cho Cloud, nét mặt của bà liền thay đổi. Bà nhận ra Cloud là một soldier khi vừa mới gặp mặt do đã mất đặt chân của anh, và bà ta lạnh lùng yêu cầu Cloud phải tự rời đi vào giữa đêm. Bởi vì soldier là những người quyết định đánh đổi cuộc sống bình thường để nhận lấy sức mạnh, cho nên bà không muốn Cloud ở gần con gái bà lâu hơn nữa. Nếu đây là một buổi ra mắt mẹ vợ thì Cloud đã rớt từ vòng gửi xe. Ngoài ra, lý do khiến bà Elmira căm ghét tất cả những thứ liên quan đến Shinra như vậy bởi vì chồng của bà đã hy sinh trong cuộc chiến Wu Tai khi chiến đấu cho tập đoàn Shinra. Trong khi cùng nhau thưởng thức một buổi tối ấm cúng, cô nàng Eric tình ý nhận ra bầu không khí căng thẳng giữa Cloud và mẹ mình. Đêm hôm đó, Cloud bỗng nhớ về mẹ của mình và Claudia khi bà dặn dò anh phải tìm một người con gái có thể giúp anh hoàn thiện bản thân hơn. Một người sẽ luôn ở bên và giúp anh lựa chọn con đường đúng đắn. Có lẽ sự quan tâm của bà Elmira dành cho Eric khiến cho anh nhớ đến mẹ của mình. Nhưng làm sao anh có thể nghĩ đến chuyện yêu đương khi mà ký ức của anh chỉ rời rạc, cũng như không có mục đích sống. Phải nói rằng, bản thân anh còn không biết anh đang khao khát điều gì. Khi trời đã về khuya, Cloud giữ lời hứa với Elmira và dự tính nhẹ nhàng rời khỏi đây. Nhưng lần thứ nhất, Cloud bị bắt quả tang bởi Eric vì cô nghe tiếng bước chân. Lần thứ hai, anh vẫn bị hộ tống quay trở về phòng khi vừa ra khỏi cửa chưa được 5 bước. Đến lần thứ ba, anh thành công xuống được dưới nhà và Elmira hướng dẫn anh đường về khu ô chuột số 7. Nhưng có một người đang chờ sẵn Cloud tại con đường nối hai khu vực số 5 và số 6. Đó chính là cô nàng Eric lém lĩnh. Cô biết rằng Cloud sẽ không ngoan ngoãn ở lại. Vì thế, cô quyết định cãi lời mẹ đi bụi với anh. Lý do cũng đơn giản thôi, bởi vì cô vẫn chưa ngán và chưa muốn buông tha chàng vệ sĩ này. Cloud thừa biết mình chẳng thể nào thay đổi được ý kiến của cô nàng cứng đầu này. Vậy nên, anh đành chấp nhận để cho cô hộ tống mình về nhà. Dù từng gặp qua rất nhiều loại người, Cloud vẫn khó mà hiểu được Eric. Tới lúc, cô hậu đậu và hồn nhiên như một đứa trẻ. Có khi, cô lại ân cần và chu đáo như một người mẹ. Và thỉnh thoảng, cô lại vô cùng sâu sắc đến mức khó đoán. Cứ như cô đang có những tâm sự không biết phải giải bày ra sao. Nhưng Cloud phải thừa nhận rằng anh không hề ghét việc được ở bên cạnh cô nàng một chút nào. Bỗng dưng, đầu của anh lại đau nhức khi một viễn cảnh khác xuất hiện. Một viễn cảnh khiến cho anh phải rơi nước mắt. Cloud nhanh chóng lau khô nó đi trước khi Eric kịp phát hiện. Sau đó, anh lập tức lấy lại phong thái lạnh lùng boy của mình. Cả hai đi được một đoạn, Cloud nhìn thấy một khu vực biệt lập khá lớn và nhộn nhịp dù trời đã khuya. Nơi đó được gọi là World Market. Eric giải thích rằng đó là một trung tâm giải trí vốn được tạo ra để phục vụ người dân Midgar. Nhưng khi những người quản lý khu vực này trở nên giàu có, nó trở thành một khu vực ăn chơi nổi tiếng với một hệ sinh thái khép kín. Vì thế, nơi này dần thu hút đông đảo dân giang hồ khét tiếng khắp nơi và chẳng thèm quan tâm đến luật pháp. Tuy nhiên, thay vì tốn công sức trấn áp lũ mafia này, Shinra dựng lên những bức tường xung quanh khu chợ. Từ đó, nơi đây trở thành một thiên đường tách biệt cho lũ côn đồ bên trong. Cloud vốn không thích những nơi ồn ào náo nhiệt, cho nên anh không có hứng thú đi tham quan khu chợ lớn của Midgar. Do đó, Eric tiếp tục dẫn đường cho anh về khu vực số 7. Tuy nhiên, khi họ đến nơi, cổng biên giới vẫn chưa mở. Và dĩ nhiên, đây không phải cách duy nhất để vào bên trong. Nhưng Eric muốn nghỉ ngơi một lúc trước khi cả hai nói lời từ biệt. Cô bắt Cloud đi theo cô và leo lên một cầu trượt hình con mèo. Dù Cloud cố tình giữ khoảng cách, cô nàng Eric vẫn mặc kệ và hồn nhiên sắp lại gần anh. Cô tâm sự rằng cấp bậc soldier hạng nhất của Cloud khiến cô nhớ đến người đầu tiên mà cô từng yêu. Có lẽ vì vậy, cô mới có một cảm giác thân thuộc và an toàn khi ở gần Cloud. Dù tinh nghịch và hồn nhiên ra sao, Eric cũng sẽ không bạo dạn như thế này khi ở bên người khác. Bởi vì đối với cô, Cloud có điểm gì đó rất đặc biệt. Cloud tò mò hỏi tên của anh chàng đó, bởi vì nếu chung cấp bậc, có thể anh sẽ biết đó là ai. Nhưng khi Eric vừa thốt ra tên của anh ta, đầu của Cloud lại bất chợt đau nhức. Sau khi cơn đau dịu bớt, Cloud mới nhận ra Eric đang chăm chú ngắm nhìn đôi mắt của mình. Eric biết rằng mọi soldier đều có đôi mắt đặc trưng này, nhưng cô vẫn thích ngắm nhìn nó. Không biết vì sao, cô cảm thấy giữa Cloud và người ấy có quá nhiều điểm tương đồng. Sau đó, Eric thay đổi chủ đề.
Bởi vì cứ sống mãi trong quá khứ cũng không thay đổi được việc gì. Được sống là một điều quý giá, cho nên chúng ta phải luôn nhìn về phía trước, chứ không phải những gì đã qua. Sau khi Eric chỉ cho Cloud một đường hầm bí mật dẫn vào khu vực số 7 bên dưới cầu trượt, cả hai biết rằng đây là thời điểm họ phải chia tay. Nếu là mọi khi, cô có thể nói liên tục không ngừng nghỉ, nhưng lúc này cả cô và Cloud đều không biết phải nói gì, bởi vì không ai muốn nói lời từ biệt trước người kia. Nhưng rồi Eric vẫn là người lên tiếng trước. Cô đảm bảo rằng mình biết một con đường an toàn để về nhà, vì vậy Cloud cứ yên tâm đừng lo cho cô. Đột nhiên, cánh cổng khu vực số 7 bỗng mở rộng. Từ trong đó chạy ra là một chiếc xe kéo Chocobo, và cô gái xinh đẹp ở trên xe không ai khác ngoài Tifa. Vốn dĩ là một mỹ nhân hiếm có, sau khi có thêm một lớp trang điểm nhẹ, Tifa càng trở nên cuốn hút mê hồn. Tuy vậy, Cloud vẫn có thể nhận ra cô bạn thân của mình từ xa. Anh liền chạy theo chiếc xe để đảm bảo rằng Tifa vẫn an toàn. Còn Tifa, cô không tin vào mắt mình, cũng như vô cùng vui mừng vì Cloud vẫn còn sống. Nhưng dù cô muốn được trò chuyện với Cloud lâu hơn, Tifa có một nhiệm vụ bí mật cần phải ưu tiên. Lúc này, cô đang trên đường thâm nhập và gặp Don Cornell, ông chủ của khu chợ lớn khét tiếng. Cô hứa rằng sẽ giải thích mọi chuyện cho Cloud sau. Còn bây giờ, cô muốn anh hãy quay về quán bar để cập nhật tình hình với nhóm Avalanche. Mặc dù Cloud rất muốn đi theo Tifa để đảm bảo sự an toàn của cô, nhưng cô nàng cố gắng thuyết phục Cloud rằng anh có đi theo cũng không thể giúp được gì. Và lại, Tifa nhắc cho Cloud nhớ rằng cô từng sút vào mông vô số tên côn đồ cũng như lính của Shinra rồi. Cho nên, làm sao có ai ăn hiếp được Tifa này cơ chứ? Vì vậy, Cloud hãy tin tưởng cô và yên tâm quay về hợp mặt với mọi người trước. Thế là anh chàng Cloud bắt đầu ngáo ngơ đứng nhìn Tifa dựng quật bóng. Mặc dù anh rất muốn đuổi theo, anh cũng biết rằng những lời Tifa nói rất hợp lý. Có lẽ sự lo lắng của anh chỉ là dư thừa. Tuy nhiên, cô nàng Eric thì hoàn toàn không nghĩ như vậy. Lần đầu tiên cô thấy Cloud khẩn trương đến thế, và cô biết Cloud chưa hề nghe đến tai tiếng của đôi chùm chợ lớn Don Cornell. Hắn ta vô cùng xảo trá và nói tiếng la dê sòm. Chưa kể, Tifa đã tiến vào biệt thự tràn ngập đủ tay sai của hắn. Không có gì đảm bảo cô sẽ an toàn thoát ra. Và trên hết, cô biết chàng ngốc Cloud không hiểu tí gì về suy nghĩ của phụ nữ. Đôi khi, con gái nói không tức là có, mà họ nói có cũng có nghĩa là có. Vì thế, cô quyết định rằng cuộc phiêu lưu hẹn hò của cô và Cloud chưa thể kết thúc tại đây. Họ cần phải tìm cách cứu Tifa thoát khỏi hang cọp. Nhưng bộ đôi của chúng ta sẽ có kế hoạch thú vị gì? Hãy đón xem phần sau để biết câu trả lời nhé. Đừng quên like và subscribe nếu thấy video này thú vị. Hẹn gặp lại anh em ở video sau.